bố mẹ chết chưa? Bố mẹ nó ăn ấu lồn khí lồn mà đẻ ra mày. Cha năm đời, mười đời thằng bố chết chết chưa? Mày là chỗ man chống tham nhũng mà mày lại là thằng tham nhũng. Mày ăn xương uống máu của dân. Mày hút máu hút mũ của nhân dân. Cha bố mày.
Thank you.